Hello everyone, chào quý vị. Today is a Monday night. As usual, we are speaking down for you. Tối thứ hai của chúng tôi nói Pháp cho quý vị nghe. First of all, like to welcome the couple of our friends. Trước hết muốn hoan nghênh hai người đạo hữu của chùa. They came from San Jose. Họ từ San Jose tới đây to practice, to participate in chanti to phổ trì with us. Tới đây tham dự cái Phật tất ngày hôm nay. So welcome, hoan nghênh quý vị tới. I just talked to them briefly. Nói sơ thôi. We heard that one of our friends is Master Tâm Đạt. Nghe nói là cái vị báo cáo là thầy Tâm Đạt. He's been at the temple for a short time. Thầy Tâm Đạt tới chùa này ở một thời gian ngắn, and he connected quite a few of us. Thầy có kết duyên với rất nhiều người trong chùa này. I thought I'd let you know, nói cho quý vị biết his news, nói về cái tin tức thầy một tí. We heard that he has diabetes, bị bệnh tiểu đường, and he's not doing well. Không có đang bị bệnh phần cái phiền một tí. They had to diabetes. How old is he? Mấy tuổi nè ha? 83 years old, and he was staying at the City of 10,000 Buddhas as a lay person. Ông đó, thầy Tâm Đạt lúc trước làm tại cư sĩ, thầy đã từng vào một thành ở rồi. And he knew with my late father, Venerable Hận Xiển. Trước ông đi theo với thầy Hận Hiển. And so that's how I connected with him. Vì thầy mới kết duyên lại với ông ấy. And so he is very good in doing eating and stuff like that. Ông rất giỏi về cái kinh dịch. He's proud of that. And but he later became a monk. Sau này xuất gia. When he was in Vietnam, he's a Vietnamese monk. He's a Vietnamese man. Ông này người Việt Nam. Hồi Việt Nam, he was in the Secret Service of the last Republic Vietnamese government. Hồi trước làm mật vụ của tình báo cho chính phủ Việt Nam. And he said he killed a lot of people. He caused a lot of people to die. Trước là làm có sát sanh, còn giết người cũng hơi nhiều. Okay. He said, for example, one day he went to this camp, military camp. Một ngày kia ông tới cái đồn của lính, của chính phủ. And they are preparing to be attacked by the communists, the Viet Cong. Đó là sắp bị Việt Cộng tấn công rồi. So he looked at he surveyed the terrain, quan sát. He says the only way they can attack is through this entry here. Ông nói là cái cách duy nhất mà cái cộng sản nó tấn công được quý vị ấy, mà lợi điểm nhất của nó là theo cái đường này. So he said put a couple of 50mm machine gun right there and wait for them. So he killed about 300 of these attackers. And they killed 300 of these attackers. Vì cái đại liên ở đó ta nó bắn chết hình như hơn 300 cái người lính của bên địch. So it's the case where the knowledge is misused. Đó là một cái ví dụ cho quý vị thấy cái sự hiểu biết đó, nó tai hại, không có tốt. You use the knowledge to kill others, it's not good knowledge. Nếu dùng cái biết của mình để mà giết người khác là cái chuyện không nên biết.
Không nên, cái đó là cái rất là tà. So now he's older, he's a monk and everything. He also help a lot of people as well. Rồi ông này ông cũng học mấy cái thuật, ông giúp rất nhiều người. And I tried to tell him that to stop that, but he disregarded the advice. Thì khuyên ông không nên làm chuyện đó, lớn tuổi bệnh hoạn nên làm chuyện đó. So we parted companies. He moved to San Jose to be close to Stanford Medical Center because he said that he's afraid that it's the best doctors for diabetes as far as he knew. Dọn lên đó tại ông nói là tại cái đó cái nhà thương Stanford nó giỏi về cái bệnh tiểu đường, ông sợ chết. And so eventually his karmic obstructions caught up with him. Cuối cùng những cái nghiệp báo nó rượt tới kịp ông. And they had to cut off his chân hả? Ngón chân hả? Yeah, they had to cut off his toes. Okay? No more pedicures. Không làm pedicure được nữa. Okay? And it's because when you are diabetics, the insulin you take, you inject, they don't get processed and get pushed all the way to the extremities, and the toes is where they accumulate. That's why eventually they need to be cut off. Okay, it shows that these people don't meditate. Cái người tiểu đường thường bị cái chất insulin đó, nó chích vào uống vào đó, thì từ từ nó đẩy về phía mấy góc ngón tay ngón chân của mình, rồi từ từ nó nghẹt lại, thành chỗ đó phải cắt. Đó chứng minh cho cái vị biết những người đó không có thiền, không có công phu thiền. It shows that these people have no Chan meditation skills at all. Because if you have meditation skills, you should be able to zap all these insulins at your extremities. Khi mà có công phu thiền, công phu niệm Phật, thì có thể đánh tan được mấy cái chất độc tố trong ngón tay, ngón chân của mình. Yes. You can reverse the diabetes to 100% healed too by meditation. What? When you have diabetes, no, you cannot. Yeah, even my master is diabetic, but he cannot heal. He didn't heal, but he could control the blood sugar without any insulin. If you meditate, you don't need to take insulin. Câu hỏi á, the question is, can you do meditation and heal diabetes? I said, I don't think meditation can heal diabetes. But my master is diabetic, Master Shinhua, and he never had to take insulin. He worked full days. Cái thiền không chữa được bệnh tiểu đường, nhưng đều á, Ngài Tiến Hóa đó, Ngài bị bệnh tiểu đường mà Ngài không bao giờ cần uống cái chích insulin đó, tại Ngài dùng cái thiền để mà trừ cái chất độc của đường. Okay. So yes. Like depression, and when you have samadhi power, you can control quickly. It's like diabetes still there, but you can control it. Yeah, he never bothered to fix it. He never, he needs a reason to die, so you don't want to remove all the reason for you to leave this world. If you're perfectly healthy and become an immortal like these Taoists, and they live too long, and the plan for the Buddhist monks is to leave, within a short time period. They're not supposed to stay there forever. You need to pass on, pass the torch on to the next generation. Because if they live forever, they live for thousands of years, 10,000 years, millions of years, and they don't need to teach people at all, do they? Cái hỏi là mấy người ông sư tại sao mà không chữa bệnh gì? Thầy nói họ đâu cần chữa bệnh, tại chữa bệnh như vậy là họ không chết. Phải cần những cái duyên để họ chết tại vì chết mới đi được chứ. Nếu mà cứ sống mà 100 năm, 1000 năm, 1 triệu năm thì đâu có cần dạy cho đời sau làm cái gì. Phải dạy đời sau chứ. Mình sắp đi mà phải dạy đời sau, không thôi mình dạy nó làm cái gì? Kệ, có thông thả từ từ tà. Chừng nào nó trở lại, nó luân hồi trở lại, mình dạy nó được cũng được, đâu có sao đâu. Mình sống nhăn răng mà.
right? If you live a million years and your disciple dies and you arrange for him to go back and become a human again, you teach him next time. There's no rush. Is it too much for the Chinese? So anyway, all these killing karmas caught up with him, so he's diabetic and he doesn't have any real meditation skills. That's why he had to cut off his toes. Vì không biết công phu thiền vào cái lò thiền bên Bà Mật Thành. You know, the CTTB is a training place for one of the important training places for my master for meditation. And he was there. He didn't really learn anything. Tới đó không học được cái gì hết. Vào bảo sang mà đi ra với bàn tay trắng. And then now recently, Yu Nga told me that now he's blind. Bây giờ ông mù rồi hả? That's terrible. Nó độc nó vào mắt luôn nữa rồi. Now the toxins got to his eyes. Again, no meditation skills. Nó rõ ràng là không có cái công phu thiền. All right. So the reason I bring him up, thì nói kể cái ông sư này tại vì because in a short time I got to know him a couple of years ago. Tại thời gian ngắn mà thầy quen ông thầy Tâm Đạt này I got the impression he doesn't really believe in the Pure Land Dharma. Tôi có cảm tưởng ông không tin về pháp môn tịnh độ. Doesn't meditate, không có thiền, không có cái công phu thiền, cũng không tin tịnh độ. So he doesn't have any real meditation skills. That's why his interpretation of the sutras is really way off. Thành những cái kinh mà ông giảng đó, cái Phật pháp mà kinh mà ông giảng, chú thích ông giảng này nọ với những cái ngũ để cho ông cho thầy đọc cái ngũ về ngũ nhãn, ông giảng trật từ đầu chí cuối luôn. Nghiên cứu sách ông giảng trật lất hết. So have no really meditation skills to heal himself. Cái công phu thiền nó quan trọng, công phu niệm Phật quan trọng. Tại cái vì niệm Phật đàng hoàng thì sẽ tự chữa bệnh được. If you meditate or you recite the Buddha's name and you build your kung fu, then you can really heal yourself. Okay? That's very important. Cái đó cái căn bản của cuộc đời. Yes? What? Oh boy, that's a very bad sign. Yes? So when you meditate, you become naturally healthier, and then when you have a skill, you intentionally try to heal yourself. It's two different things, right? Because Yes. if you have the intention to heal yourself, you need to use up your blessings. Yes. But then if you just naturally heal yourself, it's still using up the blessing, or just... Yes, you still use up your blessings. But for people like Master Shen Hua, he never feels like he has to do anything for himself. He came to this world not to do anything at all for himself. So, cái câu hỏi là tại sao mấy công phu giỏi như Ngài Tiến Hóa mà bị bệnh này nó không chịu chữa? Thì nói tại vì Ngài Tiến Hóa đó, Ngài tới đây là cái mục tiêu của Ngài không phải để mà lo cho bản thân của Ngài. So in order to teach, thay vì dạy học trò, he has a lot of disciples, có nhiều học trò lắm. And one comes and master, I have carpal tunnel syndrome. Nó con thầy tay con nó bẹo rồi. Okay. Okay, another person said, Master, I'm diabetic. Người khác nói thầy con là bị bệnh tiểu đường. Another person said, Master, I have a brain tumor. Người khác nói là con bị ung thư óc. Okay, nó mọc bốn cái gục ở trong đầu rồi. Okay, and so he said, when he meets those conditions and he has to help them.
tự động Ngài phát cái tâm giúp những người đó. And in order to help them, he needs to use his skills to help them. Thì Ngài phải dùng cái công phu của mình để mà chữa bệnh cho họ. By the natural fact of using his skills, he's healing himself. Khi mà Ngài chữa bệnh người ta như vậy á, thì Ngài phải dùng cái công phu để chữa người ta, thì tự động Ngài chữa một phần của bệnh mình. Naturally, he heals some of his illness, not all of it. That's why he dies gradually. Thành nó chết từ từ như vậy. You understand? Nghe có hiểu không? Because your illness doesn't take much to heal you, but his illness takes a lot more to heal. That's why it takes, eventually he has to die. Okay? But the fact that he healed his pupils is actually, he's healing himself partially as well. Dùng công phu mà chữa bệnh người ta, thiệt ra đang chữa một phần bệnh của mình. Okay? Does it make sense? It's a different world. Cái thế giới khác cái vị không hiểu. You have no clue what it means. Okay? But for us, thắc mắc. So she said, if you recite the Buddha's name, she said, you recite the Buddha's name properly, you get healthier. Thầy nói là niệm Phật đàng hoàng thì cái vị sẽ khỏe mạnh hơn. Thì công phu ra sao? Thì cái đó là cái gì? Basically, đại khái như vậy. In order to help yourself, nếu quý vị muốn chữa bệnh, first of all, you need to have a regular practice every day. Mỗi ngày phải có công phu. Either you recite Buddha's name or meditate or recite mantra. Quý vị có thể niệm Phật, có thể trì chú, có thể ngồi thiền. Doesn't matter, you have some regular practice. This will maintain your health. Quý vị làm như vậy là quý vị duy trì được cái sức khỏe của mình. So far so good. Wherever you are right now, you practice every day, you maintain your health. Quý vị hiện bây giờ cái công phu quý vị có ở trình độ bây giờ đó, mà quý vị chỉ thiền mỗi ngày, niệm Phật mỗi ngày, thì mình đang duy trì cái sức khỏe của mình. You are much better off than not doing anything at all. Okay, nếu quý vị không làm gì hết á, thì cái cơ thể quý vị nó hoại lệ hơn. You don't do any kind of practice at all, your body will break down a lot faster. So far so good. Is it clear? You agree with that message, Yenche? It looks like I'm going to answer a lot of questions tonight too. So you need to sit pretty, okay? Okay, so that's the first. So you maintain yourself. In order to heal yourself, that's a different story. Mà quý vị mà muốn chữa bệnh là chuyện khác nữa. In order to heal yourself, this is what most people don't understand. Quý vị không hiểu cái chuyện này. In order to really heal yourself, okay, like Tâm Đạt, Tâm Đạt never could heal himself. Why not? Chẳng như ông Tâm Đạt mỗi ngày ông thiền. Every day he meditated. Okay, ngồi thiền 2-3 tiếng đồng hồ. He meditated 2 or 3 hours every day. But he didn't heal himself. Không chữa bệnh được. Tại sao vậy? Why is it? He doesn't help other people. You're too late. There are many reasons, but I give you a very simple reason. It's very complicated. Nó không giản dị như quý vị tưởng đâu. Để thầy cho quý vị một cái vài ví dụ, một cái lý do giản dị để quý vị hiểu. I give you only a few cases, a few examples to help you understand. It's very, very complicated. Nó không giản dị. Nó rất là phức tạp. But basically, you know, he, in order to heal himself, Venerable Tâm Đạt would have to improve. Ông Tâm Đạt muốn tự chữa bệnh đó, thì phải tiến bộ. Okay? When let's say his current level is right here, this amount of level is here, he wants to heal himself, then he has to go to the next level. Ở trình độ bây giờ có đó, mà muốn chữa bệnh nó phải tăng lên, phải công phu phải lên thì mới có thể chữa cái bệnh mình đang có được. Does it make sense to you? You have this illness right now. You can only keep them at bay. You want to beat them back. You have to be stronger than them. That's why you have to improve. Nghe có hiểu không?
Cái trình độ ông chừng này là có nghĩa là ông đấu là ngang ngửa cái mấy bệnh thôi. Mà muốn thắng tụi nó là phải mạnh hơn nó mình phải tiến bộ. So you have to keep on improving. If you keep on improving, you actually will be younger and you'll extend your life. Nói cách khác, nếu quý vị tu mà mỗi ngày cứ tiến bộ đều thì quý vị thứ nhất quý vị sẽ trẻ ra, tại vì quý vị sẽ sống dài, sống lâu hơn. You will look younger and feel younger and everything because actually you are extending your life. Okay? So the question the answer to your question is that you need to practice recite the Buddha's name, but you need to improve your Buddha recitation skills. Nói tóm tắt là trả lời cái câu hỏi cô này đó, thì muốn tu đàng hoàng thì mình niệm Phật, nhưng thì mình phải tiến bộ trong công phu niệm Phật của mình, thì lúc đó mình mới có thể chữa bệnh mình được. If you recite the Buddha's name and you keep on improving your skills, you actually will heal yourself. Is that clear? If you don't improve, forget it. They will overwhelm you. Nếu quý vị không tiến bộ, nó sẽ vây quý vị, nó đánh quý vị tối mặt luôn. Quý vị sẽ chịu thua, rồi sẽ chết. And you die. That's all. We all die because we stop improving. Chúng ta chết tại vì chúng ta không còn tiến bộ nữa. You agree with that? Does it make sense to you? Nghe có lý không? All right. So this man here he knows a lot of worldly dharma. Ông này cũng biết cái kinh dịch rồi biết địa lý rồi này nọ. And he investigated the Buddha Dharma, rồi còn nghiên cứu về Phật pháp rất là nhiều nữa. And he's a bookworm, nghiên cứu rất là nhiều sách vở. He keeps on referring me to this master who says great at his book is great. Cứ đòi cho thầy mượn mấy cuốn sách mà ông lượm đâu đó mấy cái dịch trật tùm lum la hết. Nói hay lắm. Still no sound? Recently said I can see there's a signal here. There's no sound. Yeah. We'll check on another computer. So he doesn't have any real skills, and that's why all the karmic obstruction caught up with him and they overwhelm him. Thành cái nghiệp báo nó tới mà ông này không có công phu, chứ không lo cái chuyện đó, nói trước rồi mà không nghe lời thì nghiệp báo nó tới, nó hành hạ ông. So they overwhelm him. So now so he cannot heal himself because he has no real skills. Ông không tự chữa bệnh được là tại vì ông không tiến bộ. He's not improving. Number one. Number two, what amazes me is that he doesn't believe in the Pure Land. Cái mà thầy mà lạ nhất là ông này hoàn toàn không tin về tịnh độ. Okay? If you have no skills, nếu quý vị không có công phu, okay, thì quý vị phải lo trốn qua Tây phương cực lạc, không thôi mà chết đó. If you have no real skills, if you're not improving anymore, khi mình không tiến bộ nữa đó, thì phải lo chạy, tìm cách mà trốn qua Tây phương cực lạc. I emphasize for you again. Okay? If you are no longer improving, meaning they will catch up with you. Yes? Eventually. Okay? They will overwhelm you and they will pull you down. Cái nghiệp báo nó tới, nó rượt cái vị kịp rồi, nó vây cái vị tối tăm mặt mày luôn. Khi cái vị chết rồi, nó kéo cái vị xuống. Khiếp lắm. It's frightening, trust me. Right now you're alive, you have the use of 4 hands and your 2 hands and 4 feet, and you can wear warm clothes and you have food to eat and you have money to spend. Bây giờ cái việc còn sống rất là thoải mái, giường rất là êm ái, áo quần ấm no, đồ ăn ngon lành. Okay?
Nhưng khi quý vị chết á, when you die, you have none of those that you depend on. Nhưng khi quý vị chết á, tất cả cái đó quý vị không thể nào mà dùng nó được nữa. And then you'll be very vulnerable. You'll be in big trouble. Quý vị chết á, quý vị sẽ bị phiền lắm. And that's when you fall. Vì vậy đa số mọi người khi mà chết á, đều đọa hết. Okay. And if they're lucky, they go back to the wheel. Trở về là loài người hoặc lên cõi trời. The lucky ones, mấy người mà có phước báo đó, trở về làm mọi người hoặc lên cõi trời. That's what the Hinayana Dharma does. Đó là cái pháp một của tiểu thừa. Okay. And that includes the Hinayana Pure Land. Cái đó nó bao gồm luôn cái pháp tịnh độ mà tiểu thừa mà bây giờ người ta đang tu. Right now, the people who are doing Pure Land right now is basically Hinayana Pure Land. They will not attain rebirth to the Pure Land this lifetime. Very unlikely. Họ tu cái pháp môn tịnh độ mà tiểu thừa đó, thì cái kiếp này họ khó mà đắc vãng sanh đó. Thành đại đa số họ đều không đắc vãng sanh được. Hinayana Pure Land? Is that the same question too? Hỏi ngay là cái tiểu thừa là tịnh độ là gì? Hinayana Pure Land is what most the Vietnamese and the Chinese and the Taiwanese are practicing right now. Cái tịnh độ tiểu thừa đó là cái pháp môn mà đại đa số người Việt Nam, đại đa số người Tàu, đại đa số người Đài Loan, đại đa số người Mã Lai Á, đại đa số người Hồng Kông, đại đa số những cái người trên thế giới này tu đó là đều tiểu thừa, tịnh độ tiểu thừa. Đại đa số. Japanese, Korean, Hinayana. Except for a few. Like Trung Hoa is not bad. It's not Hinayana, but the rest is all Hinayana. So only his immediate disciples benefit from that. Not the second generation, not the third generation. It's gone. Thành ra you can tell. Ví dụ, I'm give you again. I talk because I just talk. Don't you should not take me serious. Thầy nói mở cái miệng nói chơi vậy thôi, đừng có tin thầy. Okay? I'm a low life. I'm a low level monk. Công phu thầy thấp mà cũng là không có lai lịch gì hết á. Thành cái vị không nên quá tin. You can tell that these are Hinayana Dharmas because they are directed, they are led by lay people. Những cái người mà tại gia mà họ tổ chức những khóa tu như vậy đó, họ đều là tiểu thừa hết, tịnh độ tiểu thừa hết. Mahayana never. Cái đại thừa đó, tịnh độ đại thừa đó, không có chuyện đó được đâu. It's not acceptable to the Mahayana purist. Bên đại thừa mà chính tánh tông đó, không có chuyện đó được. Tại sao? Why is that? Tại sao như vậy? Why? Precisely. Phật nói đó, chánh pháp dĩ tăng truyền. The Buddha says the proper Dharma relies on the Sangha for transmission. So therefore, it cannot be led by lay people. Nó không thể nào có người tại gia mà dạy được. It's not a proper Dharma. Yes, I have a question behind here, and then I have another one here. I'm sorry, Master. Master Shinche, it's called patience. Thầy hiện giới ngồi yên thì cái yên gọi là tập cái nhẫn. Yes. Is it possible some people are undercover Sangha? No. Never. In the previous
There are lay people bodhisattva, Yes. and some above certain level is considered part of it. There are many lay people who are really bodhisattvas. I can name at least a dozen. But it's not. Oh, you mean like when they practice Pure Land publicly, it has to be under the sangha. Cô nói thầy tại sao thầy nói là có nhiều người cư sĩ mà có Bồ Tát? Yes, there are many lay people who are bodhisattvas. Ít nhất cả chục người. Okay, still alive, còn sống. Some old, some young, còn trẻ, còn già, đủ thứ hết. Okay? But they hear when they take on a lay person body. Một khi một cái vị mà như Bồ Tát mà tới đây mà làm cái lấy cái dạng người tại gia đó, they are not gonna teach Buddha Dharma. Họ không có ai dạy Phật pháp hết. That's not why they came here. They came here on a mission. Cái việc công tác họ tới đây để làm chuyện khác chứ không phải để mà dạy pháp. Muốn dạy pháp phải xuất gia mới dạy được. In order for them to teach the Dharma, the Buddha Dharma, they have to become monks and nuns before they can do that. Case in point. Ví dụ, can you name someone in the history of Mahayana, trong lịch sử của Đại Thừa, cái vị thấy một cái ví dụ rất là điển hình là cái gì của ai biết không? Six Patriarchs, Lục Tổ. Lục Tổ, công phu Lục Tổ là cao không thể tưởng được. When he was the sixth patriarch, his công phu is so high. He practiced 16 years by himself. Ông tu 16 năm trời. Okay? So when it's time for him to teach, he became a monk. Tu 16 năm trời công phu thiền kinh khủng. Mà khi mà bắt đầu phải dạy, bắt đầu dạy cái thiền á, thì cạo tóc ra, làm người xuất gia mới có quyền dạy. That's a proof right there. Đó bằng cớ cho quý vị thấy đó. Okay? The true Mahayana would never teach as a lay person. Cái người mà bên đại thừa mà chánh tông đó, người tại gia đó, không bao giờ dạy Phật pháp hết. Có xuất gia mới có quyền dạy. Only after they become a monk or nun, then they can officially transmit the Dharma. Okay, next question. Thầy, cái đó phải hôm thầy nói là cái sắp tên với cái mạc cái pháp. Hôm thầy nói là cái đạt ma mạc, cái đạt ma sắp tên. Cái người tại gia đâu có cái sắp tên. Người ta cho có cái thể, nhưng để họ không có cái tướng. Cái tướng là cứ người xuất gia mới có quyền truyền. Họ chưa có đủ hai cái. Có thể đều không có tướng, thầy không có làm được. Còn người mà xuất gia mới vừa có thể vừa có tướng, đó mới làm được. Hiểu chưa? Just like last night I explained that every dharma has the marks and has a substance. Pháp 需要有相，也需要有体。Okay? So the mark is 相 and the substance is 体. Okay? So the proper dharma requires the marks and the substance. Thì cái chánh pháp nó cần có cái tướng và cần có cái thể. Thành ra như cái người mà tại gia đó, người ta có cái thể đi nữa, họ là Bồ Tát đi nữa. So even the lay people who are bodhisattvas, who are even much better than the monks. Mặc dù người tại gia công phu cao hơn mấy ông sư nữa. And there's many of them. Rất nhiều người như vậy. Okay? They have the substance, họ có cái thể của cái pháp. But they don't have the mark of the proper dharma. Cái tướng của họ là cái tướng, không phải là tướng người xuất gia, thành không có quyền dạy. That's why they don't teach the dharma at all. Only idiots would teach. Mấy cái tụi ngốc mới đi dạy những cái chuyện đó. Yes.
So someone objected. Vimalakirti is a lay person and he is teaching the Dharma. Tại sao Vimalakirti? Có cái kinh Vimalakirti. There's a sutra called Vimalakirti Sutra, and it's about a lay person who teaches the Dharma. Vì cái kinh mà dạy cái ông này ông dạy pháp pháp Vimalakirti. Let me look at it first. Google it. So what about Vimalakirti? Vimalakirti tại sao? Vimalakirti tại sao? What about Vimalakirti? He's teaching. Why is he teaching? Có là giống như ngoại lệ, lâu mình ăn mặn mặc dù mình là dân ăn chay. My answer is in Vietnamese for this person who gives me a hard time is actually Vietnamese. My answer is from the Vietnamese perspective. I'm vegetarian, but occasionally I go for Kobe beef or cow beef. Tôi là dân ăn chay nhưng đầu lâu tôi ăn mặn, tại thèm tôm hùm. Because I have a craving for lobster, okay, and steak. So what's the answer? Hả? Tại sao người tại gia mà vậy? Hả? 怎么样？中国人有话要说吗？ He was actually shaped by a very high level monk. Yeah. And they got a bunch of very high level monks who organized a ceremony to ordain him. And then after they done ordaining him, they say, please come up and speak the Dharma. Teach us. Yes. When he decided to go and propagate the Dharma, that's when he... That's right. Yes, right. When you teach, you need to be a monk. You need to have the mark of a teacher. Yeah, but they passed on to him. He couldn't teach. He has no right to teach until he became a monk. Okay. Có người khác bắt bẻ thầy là người đó được truyền y bác nhưng đều vẫn còn tại gia được truyền ngũ tổ truyền là y bác. Rồi sau này thầy nói truyền y bác nhưng đều cái đó là chứng minh thôi, nhưng đều lúc cùng bắt đầu dạy là phải lấy cái tướng của người thầy làm người sư mới dạy được, không phải người sư không dạy được. Ok. Cái đó thành ra những cái nhóm mà cái nhóm mà tịnh độ mà nó để mấy cái người tại gia dạy đó là chất ngắt, nó không hiểu cái pháp, không phải chánh pháp, nó rõ ràng. And that's why the many Pure Land groups, they say I don't need monks because I know more about the Pure Land than monks. Mấy người nói là tôi biết, tôi không cần mấy sư, tại mấy ông sư tịnh độ dở, tôi còn thua tôi nữa. Okay. Cái đó không phải cái đó là tiểu thừa tịnh độ chứ không phải đại thừa. Okay. Đại thừa nó không có cái chuyện đó được. Okay. Đại thừa mà ông sư phải hướng dẫn, phải dạy người ta. Yes. But then, meanwhile, if someone say, I haven't met any monk that's good enough to teach me, maybe just need to wait longer to meet the teacher. If you only met like really bad teachers, still, and then you are just searching for it yet, that's okay.
It's Yeah. better than learning from somebody that will take it to the hell. Yeah, it's okay. It's okay. Yeah. It's each person is different, but the point here is that the proper dharma cannot be transmitted by a lay person, cannot be led by a lay person. The person needs to receive training and should be certified before they can teach the dharma. Anyway, there's still anyone that has any other questions? Vẫn còn I still have 10 more minutes. Vẫn còn 10 phút nữa. Yes? Julie? See? No, I have a more pressing question here. Có cái câu hỏi nó cấp bách hơn tí nữa. We address Vimalakirti after we have chance to research. Yes, sir? When Amitabha is standing and his hand is like this, Yes. what does this mudra represent? What it represents, he's welcoming them. He's guiding them to the Pure Land. Because only he can do that. We can't. He has the power to bring people back to the Pure Land with him. That's how the process works. Hỏi câu hỏi á, là tại sao Phật A Di Đà đưa cái tay ra như vậy? Cái tay là tượng trưng như tiếp dẫn chúng sanh. Có nghĩa là sự thật á, có Đức Phật A Di Đà mới có thể dẫn cái việc về tịnh độ thôi. Không ai có quyền làm được hết, có mình A Di Đà làm được à. Ok. Yeah. Thành có người nói là quý vị tu cái này chắc chắn là sẽ vãng sanh, có nghĩa là họ cam đoan vãng sanh, cái đó không thể có được, tại vì có A Di Đà mới cam đoan thôi, không ai có quyền cam đoan hết. So that's why some people they practice and say just do it the way just the way I teach you, recite Buddha's name, whatever, do what I tell you, and I guarantee you'll be reborn to the Western Bliss Pure Land. That's a hoax. That's a scam, because no one can provide such guarantee besides Amitabha Buddha. He's the only one who can do that. Có Phật A Di Đà mới có quyền cam đoan, chứ không ai cam đoan được hết đó. No one can speak on his behalf. Okay? So far so good? Does it help? So that's why you recognize these things are the trouble. You know, these nhận học tu pháp phải có cái trạch pháp nhận. When you practice the Dharma, you need to have the Dharma discerning eye. Okay? Nhìn cái pháp có phải là chánh pháp không chánh pháp mà tu. If it's a proper Dharma, practice. It's not the proper Dharma, back off. Go somewhere else. Okay? Because if not, you get in trouble. Đi trật đường là nguy hiểm lắm. Alright. Question still remains. Vimalakirti, why is a lay person he is teaching? Tại sao Vimalakirti mà đi dạy? Tại gia mới đi dạy người ta. Yes, nhập lạc, tại sao vậy con? Hoặc là con nghĩ Vimalakirti là một vị Phật có thể hiện xuống làm một người cư sĩ, có vợ có con, nhưng mà cũng làm như một người bình thường. Nhưng mà khi mà thể hiện bệnh Đức Phật Thích Ca Mâu Ni cử các đệ tử lớn của Phật đi thăm bệnh, các ngài đều từ chối hết, tại vì nói pháp với Vimalakirti không lại, cho nên họ ngại, họ không muốn đi. Nhưng con nghĩ có lẽ Vimalakirti là một vị Phật thể hiện xuống để cho những người cư sĩ á nhìn theo tu ha, để độ cho các cư sĩ tu. Đó theo con nghĩ, con chưa có nghiên cứu sâu lắm cho nên con chỉ biết con. She doesn't know. She gives a lot of things but she doesn't get to the point. Trả lời không được. Anyone else? Có ai trả lời giúp được không? Hả? Sao nhập trưởng? Con mớm nó là sao nó hỏi con hóc búa dữ vậy? I asked her husband, did you give the question to her? And because how could she know such a hard question to ask? Nán vấn sư phụ, cái đó là cái tội tại trời. If you ask the master a hard question like that, you're committing a very serious offense. Okay.
Đó là tội tru di tam tộc. Yes. What do the Chinese have to say? Cái người Tàu có ý kiến gì không? Why Vimalakirti is teaching the Vimalakirti Sutra? Quỷ mộ chiên. Anyone Chinese don't know. Yes, Master Xianqie. I'm just going to say, I've heard Master say that Vimalakirti was a transformation body of a Buddha. So maybe at that level he's able to do whatever he wants. Ông thầy da trắng nói là Vimalakirti Phật thì muốn làm gì làm nhé, cái gì ai mà dám cản ông á. He basically says he's a Buddha, he can do whatever he pleases. Okay? No, you have to be lúc mà nói pháp phải hỏi cho nó nói cho nó rõ ràng. When you speak the Dharma, you have to be accurate. Who says Vimalakirti was teaching the Dharma? Ai nói cái việc là Di Môn Cật đang dạy pháp? Who says so? Who says? Nó mớm lời con nói gì con tin lấy hả? Sao mà con dại dữ vậy? I'm asking her. Your husband tells you that that he was speaking Dharma. You believe him right away, even though he says exactly opposite what your master is saying. Chồng con nói ngược lại lời thầy mà con tin chồng con hả? Con sao mày khờ dữ vậy con? How can you be so naive? Sao dại dữ vậy? Con nói ngay lập tức không tin, tại vì thầy nó không có nói như vậy, không có thể nào có chuyện đó được. The master says so, it's not possible. Hoặc là phản chồng hoặc là phản thầy, chọn cái nào bây giờ? So I asked her, it's between betraying your husband and betraying your master. Which one are you going to choose? Hai cái đều tru di tam tộc. I said both are death sentences. Vimalakirti did not teach the Dharma. Cái vì quay cái kinh lại cho kỹ với quay. Vimalakirti đâu có dạy đâu. He's not teaching the Dharma. Not at all. Dạy ai? Let me ask you. Who is he teaching? Ông dạy ai vậy? Who? Ông dạy ai? He was not teaching anyone. Đâu có dạy ai đâu. What was he doing? Ông làm cái gì vậy? He was answering questions. He's not teaching. Người ta tới tao hỏi Ngài, tao hỏi ý kiến của Ngài. Ngài có quyền phát biểu ý kiến. Ngài đâu có dạy pháp đâu. He was not teaching the Dharma. Officially, he's not teaching the Dharma. Ngài chính thức, Ngài không có dạy, Ngài không có truyền pháp. Ngài chỉ trả lời thôi. He only answering questions. There's a big difference. Okay? Có sự khác biệt rất là lớn. Okay? Master Xianqie is teaching. Thầy hiện giới đang dạy. But Vimalakirti is only answering questions. Còn thầy cái Ngài Vimalakirti chỉ trả lời thôi, không có dạy. You see the difference? Thấy nó rõ ràng khác biệt không? He's not teaching the Dharma at all. He answering questions. Okay? And but he answers are so good that even Manjushri Bodhisattva says, I cannot do better than that. Thì ông Vimalakirti trả lời hay đến độ mà Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát là đệ nhất trí huệ đó, nói là tôi không cách nào mà giảng hay hơn như vậy. Yes. Thì không có hơn được, là ngang ngửa nhau, bằng nhau. Văn Thù Sư Lợi nói là ông trả lời đúng, ok, mà ông với tôi là ngang ngửa nhau.
Thành mấy cái tụi bác sĩ lô cố nó mới nghe được như vậy, nó mừng của nó, để tôi chép lại những cái lời này, tôi biến thành cái kinh. Chứ ông nhưng mà đâu có giảng kinh đâu. So what happened is that Manjushri certified Vimalakirti to say that his understanding of Mahayana is the same as his, same level as his, meaning it's the Buddha's wisdom. Cái kinh nó rất là tế nhị, cái vị đọc cái kinh phải đọc, phải nghiên cứu cho nó kỹ, đừng có hiểu bậy, đừng có mấy sự ba số lô cố, bác sĩ lô cố nó hiểu hỗ trợ coi à. Okay. What happened is in Manjushri certified that Vimalakirti's answer is correct and is the best answer possible, that even he cannot do better. Manjushri cannot do better than that. Meaning it's the same level as Manjushri. Nói cái khác trong kinh đó, ngài Văn Thù Sư Lợi xác nhận rằng cái hiểu biết của cái Phật pháp của ngài Vimalakirti là ngang ngửa với mình. So what happened is that some low lives heard of it and they say, okay, let me jot down all these things and we transmit it to the future generation and call it a sutra. Mấy người bác sĩ lô cố mới chụp cái cơ hội đó, mới nói để tôi biên chép xuống mấy cái chuyện này để tôi truyền cho hậu thế, mình gọi là cái kinh luôn. Okay? So it's never Vimalakirti's intention to teach the Dharma. Cái đó chứng minh cho quý vị thấy là ngài Vimalakirti đâu có muốn dạy pháp đâu. Make sense or not? Đồng ý là không đồng ý? Okay. And also is another reason, còn cái lý do khác nữa. What Vimalakirti was doing trong cái kinh đó, kể lại cái chuyện ngài Vimalakirti ngài làm cái gì? Ngài trả lời những cái thắc mắc của chư Tăng, Ni và Bồ Tát. He was answering. He was clarifying the things that the Arhats, Pratyeka Buddhas, and the Bodhisattvas were unclear about in their practice. Okay? He was helping the Arhats. He was helping the sages. Nói cách khác, ngài Vimalakirti đang giúp những cái vị thánh nhân, hiền thánh nhân. All right? So that is really not considered transmitted the Dharma. Thì nói một cách chính xác đấy, thì như vậy không thể gọi là truyền cái pháp được. Okay? He was not transmitting the Dharma. He's only clarifying the obscure areas where the Bodhisattvas and the Arhats could not understand. That's all. Thì ngài chỉ giải đáp những thắc mắc của chư thánh hiền thánh tăng thôi, chứ ngài đâu có dạy đâu, đâu có dạy pháp đâu. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, if you have no question, Master Xian can take over. Okay, well, good evening, everyone. I guess I will continue a little bit from last night. I'm not sure where to pick it up, but if anyone has any questions, also feel free to jump in. Yeah, I guess I just have to switch gears and try to return to what we were talking about, to the question that Peter raised, which initially I was starting on, was this issue of how is the Pure Land Dharma, is it relevant to us today, and like to
to young people that are maybe not so concerned about the afterlife or the next life, the rebirth, but more want to do something to benefit this world, to sort of say they see a lot of problems in the world and they want to do something to help. So I think the comment that I got from Peter was that the Pure Land Dharma seems kind of fatalistic, like we're just giving up on this world and just hoping to get to a better place. And so he had some trouble relating to it. So I initially wanted to bring that up as kind of a topic that maybe we could discuss or that we could look at. And then I guess yesterday we also talked about, why I came, or why I have faith in the Pure Land Dharma, why I practice the Pure Land Dharma. And the initial angle I brought up was that as, I guess I came to the Pure Land practice after first coming through Chan and through finding through Master's Dharma, and then starting to have faith in the Mahayana, which includes a lot more and is very broad and includes a Pure Land practice as part of it. And then sort of, I guess, broadening my horizons just through the things that made sense to me, then I sort of found, well, these other parts start to make sense too. And in particular, when we're looking at becoming, accomplishing enlightenment, and the bar is so high and it really is a multi-lifetime process. So you need something like the Pure Land Dharma, and the Pure Land Dharma really makes sense in the context of attaining enlightenment. Because in this lifetime, it's very unlikely or very difficult for most of us to attain enlightenment. And beyond that, we want to accomplish Buddhahood. So the Pure Land Dharma provides an answer, and really started to make sense for me in that context when I started to take on and accept this bigger picture that's in the Mahayana teachings. So that's maybe one way that for people like Peter or young people, that if they start to connect to that larger picture in Mahayana, the goal of becoming a Buddha, that maybe makes the Pure Land Dharma a little more accessible. But it still doesn't really address the question, because probably a lot of those people aren't so concerned with becoming a Buddha or attaining enlightenment even. Maybe there's just the sort of people that want to do something to help the world. Yes. So only there is young people want to tackle the what you do to teach them about Pure Land when they have no idea. Mm-hmm. Yeah, I mean, that's along the same lines of what I'm thinking about. How is this Pure Land Dharma relevant? What will you do to convey the message that it is Pure Land, I mean, to make them believe Pure Land? Yeah, really, I don't know. I don't consider myself a teacher of the Pure Land Buddhism. I'm not really capable enough to do that, but I really just raise this sort of as a question that we can look at and think about. Câu hỏi thầy giới đó, thầy nói thầy tới chùa mình, tại thầy nhờ cái thiền mới giúp đỡ cho ông nhiều lắm, xong rồi vì tới đây học mới thấy có cái pháp ngoại thiền, có pháp tịnh độ rất là hay, có lý luôn. Tại vì tịnh độ thì có thể đắc được giải thoát dễ hơn là thì có người hỏi là làm sao mà người trẻ bây giờ là người Tây phương, những người trẻ, thế hệ trẻ và người Tây phương không, người Việt Nam, người Đồng Hàm đều thông tin về pháp tịnh độ, thì dạy cách làm sao mà thuyết phục họ nên tu pháp tịnh độ. Yes. Yes. Another question? Can we address the first question? Well, I mean, it's maybe related. Do you believe in Pure Land Dharma, or you just do it because Master says so? Yes, I do believe in the Pure Land Dharma. No doubt. I mean, I don't think there's such a thing as no doubt.
until you're enlightened. From what I understand, we always have to deal with doubts. But I mean, that's my entrance into the practice, that I have faith in Master, I have faith in Master's teachings and Great Master Shinhua's teachings. And sorry. Yes, now I do believe in it. I do have faith in it. But as long as you have faith, you have doubt. I mean, from what I understand, if you have to get the faith and doubt are always kind of like a pair. So if eliminated doubt, then I don't even know if it's, I mean, Master, correct me if I'm wrong, but I understand that if it's completely eliminated doubt, that's more like you've reached enlightenment already, or you've reached some higher level. Yeah, I still have doubt. I believe that to attain certainty, I think you have to see these things for yourself. You have to attain some real insight. So I don't have the kind of insight that comes with enlightenment or with these levels of wisdom. Thầy nói là ông tin, ta hỏi ông tin không về độ thầy hay là không? Đại tử thầy nói là tin chứ. Nhưng tôi vẫn có nghi vấn như thường. Tội tru di tam tộc. But I definitely have faith in the Pure Land practice, and there's different levels to that. But like I said, it's kind of like if you have this big picture, and it includes some elements that are just sort of out there that you can't quite relate to, or maybe hard to believe. But the picture is sort of like this whole, and then you start to get more and more things in that picture that you connect to and that make sense in your experience. Like, say, Master is able to help address some of my specific problems, and then that builds my faith in this whole picture, because it kind of comes as a whole. So gradually it kind of increases. So that's sort of what my experience has been like, that it grows over time. God is in big trouble, that I know for sure. Còn nếu nào sau thì bị trừng trị cho coi. Yes. We have another question? So. I ask a question because I come from the same place. Like when I came to the temple, I just come to the long meditation. I look at people chant or do reciting. I thought that's like one of the most difficult things to do. So now Master has a way to convince me it's completely logical to do it, right? So, but then like after I listen to what you have to say about Pure Land, it just gave me an impression that you kind of try to logically make it reasonable to believe in Pure Land. Mm-hmm. Not really like, this is it, I believe it. It's like you're putting efforts to believe it. So I was wondering if you really believe it or you're just trying to believe it. Because that's how it sounds like. Yeah, I mean, it's also hard for me to get up here and explain and talk about it, because I have to try to think of, it kind of puts me in I have to think about it logically. How do I explain this, or how do I communicate this? You believe it or not, it's yes or no, right? I have a question. Yes. Why you join the mind? Why I come to... You want the liberation, or you want to learn something to suppress or repress or something? Yeah, for me, the goal of why I practice Buddhism. You want to become liberation? Yes, ultimately, I want to attain enlightenment and eventually become a Buddha. Yeah, I said that. I learned that a lot of people cannot enlighten this life. Suppose you cannot enlighten yet, and you die, what will happen? Yeah. What happened after you die? Yeah, that's what makes sense to me. Another way to
finished, not finished, look like that, right? Yeah. You have pure land for you. And over there learn better than over here. A lot of people in Bajrat suggest that, and a lot of evidence. Someone after die, they come back and much worse than the previous life, because the bad habit in the previous life, they become more intelligent, but they have a lot of bad activity, bad behavior. That's why Shakti suggest to go over there to learn. Not stay here because this Sandara one is not good, this Sandara one is not good. That's why Yeah, we have a good land about that one. That's If you one. can die like this world, not finished yet, you see 10 gravity Sava, line after line after line, between 10 ground. And before we die, you have to reach 10 gravity Sava. How can you finish this life? This life is short, a lot of suffering, a lot of obstructions. And this world, that we have a real land. Okay, in the interest of time, because we getting people getting bored. Bây giờ nó gần hết rồi, mình nói cho bạn hiện tại. The two questions here, two issues that need to be resolved. Và hai cái vấn đề mà mình phải cần nói cho nó rõ ràng là number one, this Master Shinche really believes in the Pure Land Dharma door. Number two, how is he going to teach the Pure Land Dharma door to the young people? Okay, the two questions that have been going around, there's no real answer to it. Okay, basically Master Shinche says, I sort of believe, but then I don't. And that's why I don't know how to teach young people. Thì cái đại khái là mình nói 10 phút qua thì thầy giữa thầy trả lời là về vấn đề cái lòng tin đó, thì tôi có tin chứ được có một phần, còn phần khác tôi không tin, bán tín bán nghi, còn vì vậy thành tôi không thể nào giảng cho cái người trẻ được cái pháp môn tịnh độ này. Okay, so that's not just him, but let's say young people or people like you, hoặc là mà riêng thầy da trắng hay không, riêng quý vị nữa. The question is, do you have faith? I'm asking you, I'm asking all of you, tôi hỏi tất cả quý vị, including people in the internet, do you believe the Pure Land Dharma or not? I told you Tâm Đạt, you know Tâm Đạt, he doesn't believe it. Hồi nãy bắt đầu tối nay nói chuyện thì nói là cái ông Tâm Đạt ông không tin tịnh độ. Doesn't believe. He wants to come back. He says, I want to come back, you know, to this world. The chances that he won't be able to. Ông nói là ông muốn trở về lại cái cõi này, đều cái kiểu mà nó vây như vậy mà gỡ chưa nổi, thì cái vị nghĩ làm sao mà ông gỡ nổi khi mà ông chết. Right now he's alive. He can't handle the attacks. He's losing limbs. He's losing his eyesight. What makes you think he can come back to human realm? Tại mình đang thua liễn xiển, mà sao cái mình nghĩ là mình có thể làm theo cái ý mình muốn được, hả? Cô nghe có đồng ý không? Mình đang thua trần mà nghĩ tôi muốn theo cái ý của tôi đó, mặc dù tôi đang thua trần, vừa phải thôi chứ, hả? Some kind of nonsense, sao mà khờ như vậy, right? Doesn't make sense. You're losing your shirt, and when you think I'm going to have what I want eventually, you're kidding me. He doesn't believe in the Pure Land. Ông này không tin tịnh độ. The question is, he doesn't believe. Master Shinche at least half doesn't believe. I'm asking the rest of you, do you believe in the Pure Land Dharma or not? Thầy hỏi cái vị, cái tin tịnh độ hay không tin tịnh độ? Yes or no? Yes, the way back there. She believes totally. Hoàn toàn tin. Okay. Anyone else? Không biết cái thiệt là cái gì, đều chỉ tin là tin thầy thôi. Yes, the husband betrayer or master betrayer. Cái người hoặc phản hoặc là phản chồng, có ý kiến gì không? He says she's just like the American monk. Yes. Anyone else?
cái đồ tám tru di tam tập. What did I tell you? You know? Thầy nói cái gì sao? Hai cái đứa tru di tam tập. Yes. Anyone else? Tin là không? Bất cứ vị Phật nào cũng vậy, đều dùng cái tâm chân thật là thanh tịnh mà nói ra, không bao giờ dối ai, chỉ là muốn độ chúng sanh thôi, cho nên không bao giờ cũng như rất là tin tưởng, rất là thật, cho nên mình hoàn toàn tin. She says she totally believes it because it's a dharma that Shakyamuni Buddha taught. Therefore, she believes it's totally true. Anyone else? Because everything is from the mind alone. Okay? Nhất thiết duy tâm đạo. Anyone else? Bạn có ý kiến gì khác không? Tin là không tin? Yes? Không tin. Tin mà có bằng chứng luôn. Tức là trước đó mà không biết gì hết. Sau khi con niệm Phật thì một thời gian là mơ thấy như trong kinh tả nè, các cái da vàng như vậy. Lần lượt những người không biết mặt họ, hoàn toàn không biết, đem kinh Lăng Nghiêm đưa. Thành ra mai người ta nói tại sao mà tịnh độ mà không có lời thiền, lời Lăng Nghiêm là gì đó. Tại sao gặp Đức Phật mà đi Di Đà, mình niệm Di Đà đưa kinh Lăng Nghiêm làm cái gì? Sau khi học xong mấy năm rồi, gặp một người khác cũng lạ đưa kinh Bát Nhã. Nếu Phật nói dối như người ta nói thì làm sao những cái người đó đâu có biết mặt tôi. Phải kiếm tôi đưa kinh cho tôi học. Rồi đưa cho tôi gặp ở chung ông sư để ông dạy, tôi đâu có biết gì kinh Lăng Nghiêm, đọc một tuần lễ 3 trang đâu cũng được. Không hiểu gì đâu. Thì có vậy là có Phật hay không? Có tịnh độ hay không? So the monk says he believes, the old monk says so. Bác Thiện có tin là không tin? He says 100%. Tại sao vậy? The Buddha says so. The Buddha, Shakyamuni Buddha taught the Dharma. Okay? When it comes to faith, khi mà nói lòng tin đó, okay? You should not have faith in yourself. You should not have faith in your understanding. Okay? Quý vị không nên tin vào mình. Đừng tin vào cái hiểu biết của mình. If you have faith in your own understanding, you are basically stupid. Cái gì mà tin vào cái hiểu biết của mình là cái bị dốt, cái bị ngu. Okay? Because you believe, because you are stupid, you're not enlightened yet, so you believe in a stupid person. Nói cách khác là cái vị chưa giác ngộ, mà cái vị tin mình là cái vị tin một người ngu si. Yes or no? I can't be more blunt and more insulting than this. Okay, you better stop me. Okay, if you can't take it, you know it's okay. Walk out. Thầy không thể nào mắng một cách nặng nề hơn như vậy nữa. Mình tự tin mình là mình tin một cái đứa ngốc. Và cái vị đang mê muội mà sao mà tin người mê muội được? When you say the guy is an idiot, I don't believe him, but you believe in yourself because you're just as idiotic. Người nói là cái người nó dốt, nó không học thức là tôi không tin nó, còn tôi là người có học thức, tôi tự tin tôi, mà cái vị vẫn còn mê muội như thường, mà mình gọi là thông minh. Okay, and that's the problem with the world. People believe too much in themselves. Cái tuổi này nó tự tin quá, nó tin hiểu biết nó quá đi, nó tin cái hiểu biết ngu ngốc của tụi nó. So these people who are considered educated and smart, they believe in their stupid understanding. Okay? And these people do not deserve to be reborn in Western Bliss. Những cái đứa này nó không được xứng đáng để về cái phân cực lạc, nó thẳng cho cái vị này. Okay? Because in order to obtain rebirth, you must have total faith. Quý vị muốn vãng sanh, quý vị phải có lòng tin.
Mà quý vị không tin đó, quý vị không được về Tây phương cực lạc, đừng có tự mở. If you say I have believed, I sort of believe, and then at some part I don't believe because I don't understand. You think Chuck, Amitabha Buddha is going to come to you and say, oh, by the way, I need you there because I know I'm going to save you anyway because I need you. You know, I need more people in my Pure Land. Quý vị tưởng tượng Bậc Thầy là biết là quý vị được nửa bán nghi mà lúc quý vị chết rồi, ngài phải chạy tới rồi thôi, con về đây, về với Phật nha, con làm ơn về với Phật nha. You really think so? Cái vị nghĩ Phật A Di Đà mà tuyệt vọng độ như vậy hả? You're not even stupid, so stupid in thinking that you know, Amitabha Buddha would take you back. Quý vị thiệt sự quý vị quá ngốc nên quý vị nghĩ là Phật A Di Đà sẵn sàng kéo quý vị về, mặc dù quý vị không tin. Phải thôi. Come on, wake up. Thành về nói thẳng những cái đứa như vậy không đi được tịnh độ đâu. That's why I tell you straight and flat out. You don't believe, you will not make it to the Pure Land, period. Because the Buddha says, you need to believe. You don't believe, you will not make it. Đó không phải lời của Thầy. Thầy nói chuyện là cho vui quý vị thôi. Cái đó là Đức Phật dạy như vậy. Là quý vị mà không tin đó, là không vãng sanh được. Ý, nguyện, hành. Pure Land Dharma, you need to believe and you have faith. You need to make a vow. Then you have to practice in order to obtain rebirth. Lacking any of those, you will not attain rebirth. Quý vị thiếu một trong ba cái đó là quý vị không vãng sanh được đâu. Okay? Hinayana Pure Land. Đây là cái tịnh độ tiểu thừa. Proof right here. Half-assed belief. When you have faith, why should you have faith? Tại sao quý vị có lòng tin? You do not have faith in yourself. Thứ nhất, vì không tin mình được. That's nonsense. You believe someone who is wiser than you. Quý vị tin cái người có trí huệ hơn quý vị, tin người đó ta nên tin. Don't believe in yourself. Agree or disagree? Đồng ý hay không đồng ý? Cái dân ngu khù đe mới nghĩ là tin mình thôi. Only stupid people believe in themselves. If you're smart, really smart, you believe in someone who is wiser and smarter than you. Quý vị thực sự mà quý vị khôn ngoan, quý vị tin, đặt lòng tin vào cái người mà giỏi hơn mình, thông minh hơn mình, có trí huệ hơn mình. Yes or no? And that's the Buddha. Ai hơn nữa đâu là Đức Phật nói. The Buddha says, go to the Pure Land. Đức Phật nói, các con nên đi theo phương cực lạc. You should believe that. Quý vị nên tin như vậy. Don't ask, what's the Pure Land? Đừng nói là cái tịnh độ là cái gì? No. Sao tôi tin được? It's too good to be true. Cái tịnh độ như Đức Phật nói là trời nó tuyệt vời quá, không thể nào có thiệt được. How can you doubt the Buddha's words? Làm sao quý vị dám nghi ngờ cái lời dạy của Phật được? Cái đứa đó không cứu. I'm telling you, those people who don't believe, will not be saved. Những cái đứa không tin không được cứu. I repeat, those who do not believe will not be saved. Period. So they don't believe, the young people don't believe. So what? Why do we need to teach them? Are you kidding me? Thì hỏi ngược lại. Hồi nãy câu hỏi là sao mà dạy người trẻ cái pháp môn tịnh độ? Câu hỏi ngược lại, dạy nó làm cái gì? Why do you have to teach them? Are you crazy?
Why do I need to convince Tâm Đạt he should go to the Pure Land? Tại sao phải thuyết phục cái ông Tâm Đạt đi Tây Phương Cực Lạc làm cái gì? Are you kidding me? Huh? It's a waste of time, phí thời giờ của mình. Cái người xứng đáng mới được đi, thưa quý vị. You need to be worthy to go there. Don't think you're so special that you are entitled to go there. Cái người Tây Phương, cái người thời thế hệ trẻ này anh nghĩ nó có quyền đi, nó được xứng đáng đi. Mấy cái đứa đó nó đi không được đâu. Those people who says they are entitled to go there, they deserve to go there, they will not make it. Đừng có tưởng bậy. Any question? Ai thắc mắc gì không? I'm telling you, I don't need to teach young people. Thầy nói cái việc dạy tôi trẻ làm cái gì? It's a waste of time. Dốt dạy lắm. You stupid people. Why you should teach them? Yes. She said, but the Buddha also said you shouldn't believe me. It should make sense to you. Okay? Đúng, that's correct. Khi Phật dạy tiểu thừa đó, cái tụi tiểu thừa đó, thì Ngài nói như vậy. Khi dạy đại thừa nó ngược lại. I remind her, I remind all of you, when the Buddha was teaching the Agama store during the Agama period, meaning Hinayana teachings, he says, do not believe me. You have to think about it. You have to reflect upon this. Okay? Don't believe me blindly because I said so. It's only to the Hinayana people. Okay? Once they became an Arhat, khi mà họ tu tới A-la-hán rồi đó, Ngài mới dạy phương đẳng. He taught the Vaipurya Dharma. He says, there's a lot more than you know. A lot more than you can understand. Phương đẳng Ngài nói sao? Cái con biết này đó, chưa gì đâu. Còn có nhiều cái lắm. Okay? For 8 years he says, dạy 8 năm trời nói tụi bay đừng tưởng giỏi đâu. Tụi bay chưa biết gì đâu. A-la-hán Bích Chi Phật á, chưa biết gì đâu. 8 năm trời nhắc lui nhắc tới. 8 years he repeated. You still don't know much at all. There's still a lot more to learn. 20 năm sau, then 22 years later, he started teaching about the prajna. He says, this is what you're supposed to reach for, not arhatship. 22 năm sau, Ngài bắt đầu dạy cái pháp bát nhã. Ngài nói rằng đây mới là xứng đáng để các con tu tới, là phải tới cái trình độ gọi là giác ngộ của Bồ Tát, chứ không thể nào ngừng lại cái A-la-hán Bích Chi Phật. 22 năm trời, Ngài dạy cái cách để mà đắc giác ngộ. He taught people how to become enlightened in 22 years. During those 22 years, trong 22 năm đó, what did he teach? Ngài dạy cái gì? He says, you must believe. Ngài dạy rằng các con phải tin Như Lai. Con muốn giác ngộ thì con phải tin lời Như Lai. If you want to become enlightened, you need to believe the Tathagata's words. You need to have faith in the Tathagata's teaching, because between parentheses, your mind cannot understand it. Even an Arhat cannot understand it. Ngay cái người A-la-hán cũng không thể nào hiểu được. Where's the proof? Bằng cớ ở đâu? That's right. Kinh A Di Đà, Phật nói rằng này xa lợi Phật, con dốt quá, như anh phải dạy con pháp tịnh độ này. The Buddha says in Amitabha Sutra, he says, Sariputra, between parentheses, you're so stupid, that's why I need to teach you the Pure Land Dharma. And you need to have faith. Con phải tin lời Như Lai. Trong kinh A Di Đà, trong kinh Vô Lượng Thọ, trong những kinh tịnh độ, có phần nào Phật nói con suy nghĩ là không? My proof is that in Amitabha Sutra, in the Infinite Life Sutras, in all the Pure Land considered
the Pure Land Sutras texts. This Buddha anywhere says, reflect upon it, and if you agree, then you believe. You don't agree, don't believe. No, he says, believe me. Never said think about it. Đúng. Tùy cái căn cơ của mỗi người. Cái tuổi mà nó nhốt đặt cắn mai thì giải được tiểu thừa thôi. Để nó suy nghĩ. Mà suy nghĩ mà nó kẹt thì nó tẩu hỏa nhập ma, chặt đầu nó hết. Okay. Những cái đứa mà có căn cơ đại thừa nó nghe, nó tin ngay lập tức. Đó Đức Phật dạy cho quý vị thấy rõ ràng cái đường căn cơ nó ra sao. That's why I'm teaching you. Hinayana, the Buddha teaches them to use the brain because that's all they can do. Okay? That's all they can accomplish this lifetime. But for the people who have the Mahayana potential, they believe. The people who do not have the Mahayana potential is, I don't understand, I don't believe. Ring a bell, Judy? Has to make sense to you, right? Là Hinayana mà here. Nghe cái pháp mà tôi phải đồng ý với cái pháp đó, cái tuổi là tuổi tiểu thừa, căn cơ tiểu thừa. Nghe cái pháp mà tin đó là cái căn cơ đại thừa. Con mình con căn cơ gì hả? Chồng. So I asked the husband, so what kind are you? What caliber are you? Hinayana or Mahayana? Cái tuổi tiểu thừa nó phải suy nghĩ. Hinayana, they have to reflect upon. Tiểu thừa từng đầu dần. Thành ra những cái tuổi trẻ mà nó ý lại vào cái sức suy nghĩ của nó, cái tuổi già mà ý vào sức suy nghĩ của nó, tụi nó tiểu thừa, không đi được từng độ. Cái đó phải là trong Phật nói thế được không? Bởi cái tâm nó nặng. Nó không đạt nặng, đại nặng. So the young people who demand to understand, demand to be convinced, they don't have faith. They are Hinayana potential at best. They cannot possibly comprehend the Mahayana doctrine. So why do you want to teach something they cannot understand? Are you stupid or something? Hỏi ngược lại ngay, tại sao thấy cái căn cơ nó đã dốt rồi, tại sao dạy pháp nó nhiều dạy làm cái gì? What topic? Cái tụi này cũng phụ phàng, nó phụ phàng không thể tưởng. Đánh con người nó chết rồi còn đánh tiếp như thường. Nó đánh người nó chết rồi đó mà vẫn đánh tiếp. Tụi bay thấy, quý vị thấy thầy dạy học trò dễ sợ, quýnh cho nó chết luôn, không có tha, không có nương tay, mà đệ tử mà quýnh tiếp. See how I teach? That's the Lin Chi style. Quý vị thấy cái lâm tế dạy dễ sợ không? Đánh cho nó chết luôn. Lin Chi style, beat them to death. And then you let your disciple beat the dead horse. Đánh cho nó nó banh thây rồi còn bị học trò đánh tiếp. Đó là lâm tế đó. That's Lin Chi right there. Đó là chưa tới quy ngưỡng với cái lâm tế, còn đánh cho nó chết hết rồi. Chứ Lin Chi, you know, you run out disciples. Lâm tế đánh đệ tử chết hết. Mấy anh trẻ đuổi đi hết, không chạy. Again, have faith in the Buddhas and the Bodhisattvas. That's why I tell people. Thầy nói tóm lại, thầy dạy đệ tử thầy, don't believe me, đừng có tin thầy. You need to believe the Buddhas and the Bodhisattvas. Quý vị nên tin lời Phật, lời Bồ Tát dạy. Không nên tin lời thầy. Don't believe.
Nam mô Buddha, Nam mô Bodhisattva. Tin là Phật, tin là Bồ Tát, tin là dạy, tin là thôi. That's why the people say, I trust Master. You gotta be stupid. Cái gì người nói là khi này con tin thầy, thầy nói sao mày ngu dữ vậy? tin Phật Bồ Tát, tin thầy làm cái gì? What do you do in believing? You're crazy. I don't believe in myself. That's who I got. Okay? What does it mean? It has to be consistent with the Buddha's and Bodhisattva's teaching. Khi bị tin những cái lời mà nó tương ưng với lời dạy của Phật với Bồ Tát. Okay? Tin cái chánh pháp, you believe, in the proper Dharma. The proper Dharma is the Dharma that's taught by the Buddha and Bodhisattvas. Okay? That's what you do. Như thầy hỏi cái gì? Now I ask you. Okay? So the people who don't believe or half-assed believe, những cái người mà nó không tin hoặc nó tin một nửa thôi. Okay? Can they go to the Pure Land? Nó đi được Tây Phương Cực Lạc thôi là không? Nhưng Tâm Đạt đi được hay không? Tâm Đạt đi được hay không? Why not? Tại sao không được? Why not? Không đủ phước cái lúc đó họ do làm lúc không. Tại sao không được? Rồi. Nói no blessings, thiếu phước đúng không? Nói no blessings, có thiếu lòng tin. Tại không có phước, tại không có lòng tin. Cái tụi nó không tin tại nó không có phước, chứ không phải tội, tôi cũng phải lỗi tụi nó. Con chó mình nó không tin là tại nó bạc phước, chứ không phải lỗi của đó. If your children, your grandchildren don't believe, it's because they lack blessings. You agree? They don't believe what's good for you. Nó không đủ phước, thì nó không thể nào tin cái mà có lợi cho nó tin cái cho hại cho nó không à. They don't have a blessing, that's why they only believe things that are bad for them. Agree? Đồng ý không? Cái đứa không có phước sao tin cái chuyện lợi cho nó được? Đứa không có phước nó chỉ tin cái hại cho nó thôi. So how can this guy go to feel là thành cái những người mà nó làm sao nó đi tới thiên vực lạc bây giờ? Hả? How can they make it to the Pure Land? Give them your blessings. Quý vị cho cái phước của quý vị. Đúng không? Nó bạc phước. Thì này, tiền nó đi xài đi mày. Đúng không? You create blessings so that when the time comes, you give them to others who need it. Cái vị tu là phần tạo phước vô lượng vô biên, khi mà người khác cần mình cho tụi. Đó là trình độ đại thừa. That is my Buddhism. Mình biết tụi nó nghèo, mình biết tụi nó dốt, mình biết tụi nó bận có đâu, mình chịu thôi. You know, they are not blessed. They are intellectuals. They are smart. They are successful. They are president-elect. Okay? There's no way to convince them. Không cách nào thuyết phục nó được. So what do? You wait until they die. Đợi cho nó chết. Từ lúc đó dạy nó được. Then you can teach. Right now they say I'm better than you. Right now they say I don't need you. That's correct. If they don't need us, there's nothing we can do. Hiện bây giờ từ mãn, từ cao, từ đại nghĩ là tôi không cần những cái gì hết ha. Đợi nó chết rồi nó quýu.
When they die, they're scared, they're terrified. Khiếp luôn, quý vị chết quý vị sẽ thấy. Để nói trước quý vị, I'm telling you in advance, when you die, it's the most terrifying experience. Không chết, khiếp đạo như thế. Khiếp, kinh hoàng. So in summary, nói tóm lại, cái tuổi trẻ đó dạy không được. The young people, you cannot teach them until they need something from you. Cái tuổi trẻ đó, cái vị không thể dạy tụi nó được, trừ phi tụi nó có một cái nhu cầu nào đó nơi quý vị. For example, ví dụ, they have a lot of money, nó thành công, nó tiền bạc nhiều. They can buy you, nó có thể mua đức mà thu. They say, Master, how much are you worth? Thầy muốn bao nhiêu tiền? Tôi mua thầy. Then, but there will come a day when they become sick. Ngày nào đó tụi nó bệnh. And no money in this world can save them. Không bao nhiêu tiền cõi thế gian có thể cứu chữa bệnh tụi nó. So one day, the mom dies. Một ngày kia mẹ nó chết. And they feel so lost. Cực khổ, đau đớn. Or when one day their beloved daughter dies. Một ngày kia cái đứa con gái yêu quý của mình nó chết. And they cannot make a reason. All the reasons this world cannot bring them solace. Là cái con gái yêu thương nhất cuộc đời của mình nó chết yểu. Mà tất cả cái lý do trên thế gian này không thể nào giải quyết cho ổn được. Và tại sao con gái mình nó chết? Tại sao con gái mình nó bệnh? Tại sao con gái mình sẽ bị ung thư vú? Why is that my daughter will have breast cancer and will die because of that? That's when you teach them. When they don't have any needs, leave them alone. Nếu không có cái cơn nhu cầu đó, kệ thầy nó, để nó yên thôi. Do not assume you need to teach young people. That's wrong. Cái người mà câu hỏi, tôi phải dạy người trẻ, cái đó câu hỏi sai rồi. Câu hỏi là tại sao tôi phải dạy người trẻ, chứ lúc nữa là làm sao tôi dạy người trẻ. The question should be first, why should I teach young people? You assuming they want to learn from you. Cái gì nghĩ là nó muốn học đến cái gì. Xin nhớ là cái tâm của người tiểu thừa. Còn từ cao á, they still think that someone wants to learn from you. Xin nhớ, Mahayana, please don't learn from me. Đại thừa, đừng học với tôi dốt rồi. I'm very stupid, please leave me alone. Không xứng đáng dạy nó làm cái gì giỡn hoài, khờ mới đi dạy. Are you crazy? You're never going to teach you. That's why you ask the wrong question. Quý vị chưa bao giờ làm thầy là quý vị không hiểu cái vấn đề. Nó không có xứng đáng dạy nó làm cái gì, nó không có sức dạy nó làm cái gì. If they don't and not worthy to be taught, why should you try to teach them? If they don't have the potential to be taught, they cannot possibly understand your dharma. Why do you waste your time? Tát nó cái đuổi nó đi, cái dạy nó làm just lín chi style. Master lín chi. He says, you ask stupid thing, get out of here.
ask stupid question, beat him up in the head. Đánh cho nó chết. Chém đầu nó. Tru di tam tộc. Does it help? All right. Time up. Yes, question. Well, or I guess I could just speak just in terms of my own experience. I mean, I see how that, yeah, maybe the topic doesn't really make sense because I'm assuming, like Master said, that, that I'm trying to think of how to teach these people, but if they're not worthy to be taught, if they're not at the level of, they don't have a need for this Dharma, it doesn't make sense for me to try to find a way to make it fit them. But I can always speak in terms of my own experience, because I came here as, from philosophy background, so I'm a rational thinking kind of person. And then at a certain point, it just kind of clicks for me, and I have to make that leap and just say, yes, this is something that I believe in, that I want to do. I mean, it would be stupid for me to be up here and think, well, 50% maybe this is true, maybe this is not, and devote my whole life to this. But if it's not, if it's all false, I'd be making, it'd be just a huge mistake. And so for me, it was more like, especially in reading the Shrangama Sutra originally, I connected to that, and it seemed like, okay, this makes sense. And at that time, I was going through a lot of sort of difficulty and some really strange experiences that I couldn't understand and that were kind of scary. And then when I read that, I was like, okay, somebody here understands what's going on. And I started to find out more about Great Master Hua's teachings and about Master's teachings. And it just said, okay, and I started to understand that my own mind is my worst enemy, and that I cannot trust myself, and that here's this teachings that comes not just from Master and Great Master Hua, but from the Buddhas. And so at that point, I just had to say, this is something that I want to. So that was just, anyways, that was my experience. At a certain point, I just said, okay, this is something I'm going to believe and I'm going to devote my life to. So that's just kind of the... Yes, there's a question here. Yeah. Yes. Do you still think faith is to remove doubts? Faith is... Is that faith? Faith is causing you to remove the doubts, and there's always doubts. And isn't that faith? Do you really think so? I mean, the faith, it's just something that at a certain point I just say, yes, this makes sense to me. I don't know, I can't really explain that's it. Not faith, that's just what you believe. I mean, it's like you agree with it and then you believe it's not faith. Yeah, it's not something that I can understand. If I try to start thinking about it, then it throws me into my rational kind of side, and then I start trying to explain. I mean, faith, I don't know, for me, it's just something that just kind of happened for me, that I don't know what Master... Because I talked to somebody that believed in Reiki, right? Yeah. Because when I asked you the question, I suddenly realized I don't have a lot of faith in religion, but then when the person that says that's Reiki master, and then he said, to me, I can heal people, I don't think it's a problem. But then I was taught not to meditate, and then as long as I understand that's how the Buddhism practices. So to me, it's like some part of me say, no, Reiki is not right because Buddhism says this and that.
there's no question about it. I don't really know what's right. I don't debate about it. But it's like I already think, okay, right, it can be true if it's not agreeing with the Buddhism, for example. So I'm not quite sure what the question. So do you still believe faith is in the process of removing the doubt? Like you have to rationally, like, do you think faith is when it makes sense to you? For me, it's just a choice that yeah, there's a part of me that has some doubts, but I just choose that I'm not going to listen to that. I don't trust myself, so I'm not going to listen to that self. I'm going to have faith in what the Buddha teaches, in what Great Master Hua teaches, and so it's just something. And then I make that choice to devote my life to this path, and you know, that's basically my experience. Okay, any other question? I don't know how to translate. Những tiếng Việt khó hơn là giảng pháp. You know, ask me something about the Buddha Dharma. We don't ask me to translate this. Hỏi thầy pháp gì cũng được hết, trừ đừng có bắt thầy dịch cái này. Unlike women, men are much harder to move. They take a long time before they're very slow. Đàn ông chậm, hiểu biết đàn ông cứng cáp, nó không có hiểu chịu bên phụ nữ cái gì. The yin nature, yin is more flexible. Yang nature, men usually yang is that they're not as flexible. So for them to change a position, it takes a while. Muốn đổi cái tư thế họ cần thì giờ. It's not going to happen overnight. Không có chạy ra thường xuyên. That's why the yin chi is very important. Cái lâm thế đặc biệt. Yin chi there's a way to do that. Through brutality. Lâm thế là giúp nó bằng cách là đánh đập nó. Tại vì nó chậm, because the yang is too slow. Đánh. Does it make sense to you? Đánh nó bỏ cái ngu. They don't let go of their stupidity until they suffer. Làm thế tuyệt vời. Phải đánh nó cách nào tha. Ngu cứ đánh cho nó thẳng tay. Tát tay. Shinji is stuck on his intellectual model. I just insult the intellectuals at being stupid. He's still stuck in his stupid mode. Ông thầy nó kẹt cái gốc cái bằng thạc sĩ, cái tuổi dốt mình chịu thôi. What they're trying to help you understand is that you have to let go of your insistence on understanding. Đây là mấy người thì là họ tư duy lắm, họ trò với người khác, nó muốn giúp ông hiểu là ông còn kẹt vào cái thế là ông đòi hiểu, ông mới tin được. Mình nói luôn nó tới vẫn chưa hiểu được cái vấn đề đó là cái tin là tin, chỉ cần tin một cách mù quáng Phật Bồ Tát là đủ rồi, không cần hiểu. Đó mà gọi là đại thừa. Mahayana, you don't need to understand. You only need to put your faith in a Buddha, in a Bodhisattva. That's all you need to do. There's no way for you to understand. Không cách nào cái gì hiểu cũng được đâu. You can get a PhD in philosophy, in nuclear physics. You cannot understand. Quý vị có cả bằng tiến sĩ về triết lý học, quý vị có bằng tiến sĩ về
về kỹ sư, ok, cũng không thể nào hiểu được, không cách nào hiểu được, chỉ có lòng tin được thôi, không chắc là hiểu. And the reason, ultimately, the reason you don't believe tonight is because you don't have enough blessing. Tối hôm nay cô không có tin tại vì cô thiếu phước. Và cái ông này đó, Mr. Simolo, if she does not believe in her heart, it's because she lacks blessing. But you know, she may not believe tonight, but in the future, she will. Tối nay chưa tin, và trong tương lai sẽ tin. That's why we teach the Dharma. Bởi vì chúng ta phải dạy pháp đi lại. Nó chưa đủ phước nó tin, nhưng điều mình phải dạy cho nó trong tương lai nó sẽ tin. We have to teach them the proper Dharma. They may not be able to believe tonight, but in the future they will. That's guaranteed. Có thể cam đoan. They will believe for sure. Chắc chắn trong tương lai nó sẽ tin. And that's why you know, the Buddha takes the transmission of Dharma very seriously. Thành bởi cái tổ của nhân Đức Phật Bồ Tát họ coi cái chuyện dạy pháp rất là quan trọng. Và cái đó cái hành rất là lớn lao. It's a very lofty profession to teach a proper Dharma, to propagate a proper Dharma, truyền cái chánh pháp nó cực kỳ là quý báu. Người ta chưa hiểu không sao, kiếp sau nó hiểu. If they don't get it this lifetime, next lifetime they will. No two ways about it. So be patient. Thành cái gì phải kiên nhẫn. Does it help? Yeah. Have faith. Chỉ tin thôi. In the future, have faith. In future, they will understand. They will have faith. Cái lòng tin, có tin đi, trong tương lai họ sẽ phát lòng tin. I will tell you, thì nói chứ. Sau khi tụi nó chết rồi, it's very easy to develop faith. Khi mà nó chết rồi, dễ phát lòng tin lắm. Nó quýu. Nó sợ khiếp đảm. Lúc đó mình tới mình cứu nó, nói là nó tin ngay. They are so terrified that when we come and help them, they believe. Okay. Bây giờ nó bây giờ nó có nhà cửa, có tiền bạc, nó nó nghĩ nó ngon lành hơn mình chứ gì. Nó chết rồi, mẹ nó chết rồi, nó quýu rồi mình tới mình dạy nó được. And after they die, sau khi tụi nó chết rồi đó, dễ dạy lắm. It's very easy to teach them. Yeah, men, you know, they are a lot more receptive. Nó dễ dạy hơn là tại vì lúc đó nó có sẵn cái nhu cầu mình có thể đáp ứng được. Because after they die, they have certain needs that we can provide. That's how they can very easily develop faith. Lúc đó khi mình thỏa mãn những nhu cầu nó dạy nó tin. Còn mình không thỏa mãn nhu cầu nó dạy nó làm cái gì. Mà sao mình đưa tiền không nổi, nó làm tiền nhiều hơn mình, sao mình đưa tiền nó có phụ mình được. You know, if they make so much more money than us, and if you give them more money, they say, I'm not impressed. They certainly are not impressed. They think it's luck.
Mình giúp nó làm tiền, nó tưởng là nó thông minh, nó giỏi. Okay, we stop it tonight. Hôm nay đây.